chào các bạn. Chào mừng đã quay lại cái series là cùng chơi Alan Wake. Chung là lần trước mình đã kết thúc cái episode 2. Và ở episode 2 thì có rất nhiều cái điều cái việc đã xảy ra, có nghĩa mình biết được nhiều hơn về cái có nghĩa là những cái nội dung của cái tờ, kiểu cái trang sách ấy mà anh ấy nhặt được, hoặc là anh ấy đã viết ra mà nó thất lạc khắp nơi ấy. Thì là chúng ta đã biết được là cái nội dung đấy nó sẽ, nói chung là sẽ cũng có thể thành hiện thực nhá. Nói chung là có một cái gì đấy huyền bí về cái những về những cái trang viết đấy. Và là chúng ta đã biết được là vợ anh ấy thì lại có một thằng nó bắt cóc ấy, vợ anh ấy, và thằng đấy nó yêu cầu là anh về đưa cho nó những cái trang sách của anh ấy, vì là thằng ấy nó tin rằng là những cái trang sách đấy có một cái sức mạnh nhất định đấy. Ok, thì mà đến phần 3 này nha, episode 3 thì chúng ta sẽ tiếp tục đi tìm những cái trang sách đấy để thỏa hiệp với cả thằng bắt cóc để cứu vợ của anh ấy. Okay. Mình sẽ chạy cái đoạn intro của phần 3. Đâu? Đoạn kiểu như là đoạn tóm tắt lại của phần 3 của game, để cho các bạn có thể nói chung là xem cho dễ à. Ok, mình cái này là nếu bấm continue thì lại tiếp tục rồi. Mình sẽ bấm chọn lại episode 3. Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale. FBI? He's anxious to see you. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trail. Biết anh ấy. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Ok, chúng ta biết được rất là nhiều thông tin về cái hồ này. Có ông Thomas Zane này cũng là một cái nhà văn. Chung là cái hồ ấy thì là trước là Come on, mister. I'll take you to Rose's trail. Có liên quan gì đến bên cái thổ dân đâu, người da đỏ ấy. Và họ tin rằng là cái hồ này là một cái cánh cổng đến kiểu thế giới địa ngục ra. Nói chung là rất có nhiều liên quan nhiều cái ma quái, đúng không? Đã có, nói chung là đã từng xảy ra nhiều cái rồi.
Không phải là mới xảy ra Yeah, đâu. how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. Tàu. But it would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. Cái bây giờ nhỉ? À đâu này này. Random. Em kiếm được cái manuscript hay là cái đấy không? Cái bình nước này. Nên đi cà giật. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The Scratching Hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Thế là cái bà mà cầm đèn ấy là cũng là một nhân vật quan trọng đấy. Là biết về mấy cái người mà đã liên quan đến cái hồ đấy không? Cái hồ mà vợ anh Alan này mất tích. Ông chủ nhà đi chậm quá. À rồi đi vòng qua cái này mà tầm nào. Trong lúc cụ kia ông lết đi thì mình đi lòng vòng cho kiếm được cái gì không, hay là có cái gì nó hot không? Đây, đây này. Cái Well, mister, this here's Rose's bạn đi trailer. chậm quá. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. Chắc tưởng là công cớm, tưởng cớm nên hỏi thăm. Như trong cái đoạn trước thì mình thấy là nói chung là có một cái nhân vật bà già ấy, mặc áo tang ấy, nói chung là bà đấy là ra đứng sau mấy cái vụ này rồi. Welcome to oh dear, Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh yes. Yes. Please come in. Cái thân thiện thì cái nào? Hey, this is really good. Rose. Yes. My manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry? She doesn't have anything. Yeah, hey Al. Oh, what's... Oh. Barry! Oh. What? What? It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. Back to work, boy. I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right.
She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Có nhiều điều xảy ra đúng không? Có nghĩa là ui, đây là toàn anh Alan Wake này. Đây toàn ảnh thật, cái anh mà chắc là kiểu là cho có nghĩa là thiết kế cái gương mặt anh này dựa vào cái anh ngoài này này. Đấy. Cũng đẹp trai, nhưng mà nếu mà cái này mà có bản remaster hay là remake thì chắc là game này thật lắm đấy. Ok, như ở bây giờ chúng ta thì có thêm cái nhân vật là cái nhà văn Thomas Zane này. Nói chung là có một cái gì liên quan đến mấy ông Rose nhà took a văn day này. from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Barry was out of it. He was way too heavy to carry. You're right. I deserve more money. I'm so handsome. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Would you like to hear today's specials? Thank you. A nice day. Chung là cô Rose này bị ba điều khiển rồi, kiểu tẩy não. Nói chung là cứ hành động là buổi tối, My gun and buổi sáng flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. Đấy, cứ mỗi cái chapter mới là nó lại tịch thu đồ mình thôi. Đây mình manuscript này. Mr. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick, looked like trouble. And they'd been in there for hours, way past her normal bedtime. He reached for the phone and called the sheriff's station. Mình không rõ được. Cái này là Randolph này hình như ông hình như là đem miêu tả là cái sự kiện lúc nãy ông chủ đất này ông cho thuê này, ông gọi cảnh sát này. Nhưng mà về cái vụ cô Rose thì sao? Đại khái là như vậy. Hình như là có gì thì mình sẽ có điều kiện mình sắp chi tiết hơn. Không nhớ cái đường đi ra đây. I just stepped outside to Cái catch chuyện a đêm breath khuya. of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy. Nights like this make me especially glad I'm here talking to you and not home in bed. Once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. Bác già này hay kiểu tangled bed sheets and dark kể chuyện đêm thoughts, khuya thế. punctuated by the occasional plunge into nightmare. Is it just me? Well, perhaps it is. But I hope I can make the night a little bit easier to get through. Caller, you're on KBF FM. Hey, hi, it's Walt Snyder. What's on your mind, Walt? Well, I ain't the way you are, but, well, I can't sleep either, you know? I just been staring out the window here, trying to make sense of it all, but, I ain't been drinking either, you know? I just... Well, you sound like a man with a problem, Walt. I had argument with Danny, Danny, and, then I got in trouble with the law, and, I'm just, well... I heard something like that, Walt. Yeah, well, he's, Danny's my best friend, and, they let me on bail today, and now I'm just alone here at the window, waiting.
was just outside looking up at the sky above our broadcast tower thinking the same thing. What are you waiting for, Walt? I don't know. You know, something's gonna happen. You know, I think I better go. Well, Walt, maybe... No, thanks, Pat. Well, good luck to you, Walt. Hang in there. Let's take a little break, folks. This weather's really something else, huh? How can I be sure you'll walk away? Tưởng bật cái bài kinh. Ngoài đi. Đấy là ra ngoài hết thì được tha. Nói chung là trò này kia toàn thế nhá, giao lưu xã hội toàn buổi sáng, tối thì lại hành động, cứ hai cảnh đan xen lẫn nhau phải không? Oh, you're gonna get it now. God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Slade! Bắn. What I'm standing right here, you goddamn maniac! I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Give it up, Mr. Wake! Come on! Take it easy, Get after it! Don't let him get away! Move it! I'll have you shot if you let him get away! Tự nhiên chả làm gì công an đuổi. À, chắc là cái thằng chủ đất kia. À đúng rồi, đây này. Hóa ra là cái này là nó miêu tả cái thằng này nó gọi công an. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick, looked like trouble. And they'd been in there for hours. Ôi, nó tưởng là mình với ông bạn mình làm cái giở trò thì với cô kia kiểu ngất xỉu, thế là chắc là cái ông chủ ông gọi cảnh sát, ông báo bắt mình hoàn thế cái chứ lại. Đứng trên cầu này. Giờ cũng chả bắn lại công an được, bắn công an thì chết à? Come on, guys. We need to head him off. Chơi lại giấy. Có cái gì hot. For decades, the darkness that wore Barbara Jagger's skin slept fitfully in the dark place that was its home and prison. It was hungry and in pain. It dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Có nghĩa là cái bà Barbara Jagger ấy. Chung là hình như là cái bà bà già đeo mặc áo quần áo tang thôi. Chung là có vấn đề gì bà này.
Bây giờ lại có mấy cái con này lại không có đồ này, chết tôi không. Đấy. Ui rồi. Ui rồi. Cảnh sát nó bị cho nó phệt cho luôn. Thế nhưng nào, đi đây này. Kiểu gì nó phải cho mình súng nhỉ? Đang lùng mình ra. Ôi rồi. Cái này. Ui giời. Mấy anh công an FBI bị luộc rồi. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Ui. Agent Nightingale, I've lost contact with person Lynn you assigned to me. It's Blake's doing. Wait, are you seriously telling me that geek writer just took out my deputies? Are you kidding? I mean, have you seen this guy? He wears a tweed jacket. Over. He's the guy we're chasing. If it's not him, who then? Bigfoot? Over. I don't know yet, but I'm not in the habit of jumping to conclusions. That tends to come back and bite you in the ass. Out. Ok, đi tiếp. Chung là anh cảnh sát phó anh có vẻ anh bị toi rồi ta. Máy bay đâu. Ôi. Tin mình FBI. Làm gì sai mà lừa cái thế. Hold it right there. There's nowhere to run. Quả. Chết. Ui. Rớt rồi. Rớt thật rồi. Ui giời, nổ to thế. Không khí về căng thẳng quá nhỉ. Ai cũng tìm anh này. Này. Đây có ống nhòm này. Này nhỉ. Ok. Trên đây chỗ nhớ này. Radio. Mấy ông kiểm lâm ngủ thế này thế nào nhỉ? Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. Why, they were... Hey, what are you doing? Come on! Sit down and give me that. Jane, Mulligan here. Over. Go ahead, Mulligan. Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, if you know what I mean. Over. I don't have anything on that, Deputy Mulligan. Over. Well, whatever. Anyway, Rose is just being plain weird here. You better get Doc in and take a look at both. Over. Gotcha.
you better get them here quickly. The Fed's gonna want to interview Wheeler, over. Oh yeah, I bet he does. Looks like they have a lot in common. Mulligan out. Ok, có nghĩa là công an người ta đã kiểu như đến chăm sóc hai ông bạn mình với cả cô Rose rồi. Chúng bạn cũng an tâm. Bây giờ chỉ lo bản thân thôi, sống sót thôi. I imagine that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Đi gặp ông Ủa mẹ. Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a light. Mua súng nữa chứ. Mà thao nhảy ra toi. Cái này. Tức là lấy cái này được cái gì cơ? There was no power to the searchlight. Đèn này. Đèn cứu hộ thôi. Sẽ máy nổ đâu. Vít. Đấy, bấm nhầm. Cửa lại bị ám. Ôi. Cái ám đấy là cái cửa, không phải cái cửa lại bị ám. Đấy, thở rất ghê nhá. Cha chạy ra cái mấy này. Nhà văn. Lại bị ám thế. Kiểu đầu kinh thế. Cái này là cái gì đây? À, đèn đấy. Ôi, sợ quá rồi. Cho tôi khẩu súng hộ cái này. Kinh quá. Mình sợ nhất cái đoạn này mà không có súng, không có bảo vệ. Cho dao thì It took me a moment to recognize the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation. Phải cái gì? Flashbang. Cái kiểu pháo sáng. À đâu. Phát banh gì cái gì? Cái bóp choáng ấy. Chết mẹ mày. Bây giờ lại cho mình đồ khác. Úi rồi, bỏ mẹ rồi. Úi rồi ôi, FBI luôn. FBI nhà. Ôi trượt con kia ra. Thôi tôi nhà vọt khỏi đây nhanh. Úi dồi ôi, chỗ em nó cho mình mấy quả rồi mà nó hành mình kinh quá. Đừng chém em anh ơi, kinh lắm. Cho nó súng đi. Xếp. Đợi một chút nhà. Lại phải check mấy thứ này.